Thiền Thiền giả vờ tỏ ra khó khăn, dìu một cậu bé cao hơn mình hẳn một cái đầu. Một người một mèo, đi khập khiễng về phía đồn cảnh sát. Em gái ơi, anh tên là Hoắc Quân Từ. Em tên là gì vậy? Anh ơi, em tên là Thiền Thiền. Thiền Thiền, em có đồng hồ điện thoại không? Đợi ba mẹ anh đến, chúng ta kết bạn nhé. Đồng hồ điện thoại là gì à? Em không có ạ. Đồng hồ điện thoại là công cụ liên lạc. Anh có thể tặng em một cái, nhưng sau này anh làm sao tìm được em đây? Anh tìm em để làm gì à? Tại sao lại tặng em đồng hồ điện thoại? Anh muốn cảm ơn em. Mời em đến nhà anh chơi. Mời em ăn những món thật ngon. Món gì ngon vậy à? Thiền Thiền, sức mạnh phi thường lúc nãy của cậu rất có thể đã bị cậu bé này nhìn thấy rồi. Để tránh rắc rối, tốt nhất là đừng tiếp xúc quá nhiều với cậu ta. Em muốn ăn gì cũng được hết. Thôi em không lấy đâu ạ. Ba nói em bé béo. Không được ăn nhiều quá. Mẹ không cho phép đến nhà người lạ. Hai người vừa đi vừa chuyện trò, chẳng mấy chốc đã đến đồn cảnh sát. Anh ơi, anh vào nhanh đi ạ. Thiền Thiền, em vào cùng anh đi. Đợi ba mẹ anh đến, họ sẽ đưa em về nhà. Anh ơi, em không thích vào đồn cảnh sát đâu. Em đứng ở ngoài này đợi anh nhé. Vậy em tuyệt đối đừng bỏ đi đấy. Phải chờ anh đấy nhé. Anh nói chuyện với chú cảnh sát xong sẽ ra tìm em ngay. Dạ, nhìn Hoắc Quân Từ đi khập khiễng bước vào cổng đồn cảnh sát. Thiền Thiền và Chân Chân liền quay đầu chạy biến, như hai mũi tên rời cung, nhanh chóng biến mất trong màn đêm. Chú cảnh sát, chuyện là như vậy ạ. Hai người đó uống chút rượu, đột nhiên lao vào đánh nhau. Cháu đã thừa lúc lộn xộn để chạy thoát. Hoắc Quân Từ có một trực giác, đó là tuyệt đối không được nói chuyện Thiền Thiền đánh bại hai gã đàn ông to lớn kia ra ngoài, nếu không sẽ gây rắc rối cho Thiền Thiền. Cháu nhỏ, chúng ta đã cử người đi rồi. Đến kho hàng cháu nói để bắt hai nghi phạm đó. Chú cũng đã liên lạc được với ba cháu, ông ấy sẽ đến đón cháu ngay thôi. Cháu ngồi bên cạnh đợi một lát nhé. Dạ. Hoắc Quân Từ thầm nghĩ trong lòng, Thiền Thiền sắp đến cổng đồn cảnh sát rồi, nhưng lại không thấy bóng dáng Thiền Thiền đâu. Thiền Thiền, chú cảnh sát ơi, chú có thấy cô bé lúc này đứng đợi cháu ở cổng không à? Khoảng chừng 3-4 tuổi. Không có, chú không thấy cô bé nào cả. Dạ, cháu cảm ơn chú cảnh sát. Hoắc Quân Từ đành thất vọng quay lại ghế ngồi trong đồn cảnh sát đợi ba mẹ. Thiền Thiền và Chân Chân chạy thục mạng suốt quãng đường. Cuối cùng làn gió biển mặn nồng đã thổi tới. Hai nhóc con không chần chừ nhảy xuống biển đen kịt. Thỏa thích bơi lội dưới làn nước, vẫn là ở đại dương sướng nhất. Đúng vậy, nhà trên đất liền gần đây lắm. Buổi tối chúng ta có thể thường xuyên đến đây rồi. Hai nhóc con ngủ một giấc dưới nước, đến trước khi trời sáng mới quay về phòng. Sáng sớm tại phòng ăn nhà họ Phó, anh cả, anh hai, hôm nay chúng ta ra ngoài chơi đi ạ. Không được đâu Thiền Thiền, anh phải đi học. Em cũng chuẩn bị đi nhà trẻ rồi đấy. Đi học với đi nhà trẻ là nơi thế nào à? Là nơi để các bạn nhỏ học tập kiến thức. Đúng rồi, Thiền Thiền nhà mình cũng đến lúc đi nhà trẻ rồi. Có thể quen biết thêm nhiều bạn mới nữa. Phải đến một nơi toàn là con người xa lạ. Thiền Thiền vốn có tính phòng bị cao, khuôn mặt nhỏ nhắn lập tức xị xuống. Con không muốn đi đâu. Trẻ con thì đều phải đi nhà trẻ hết. Con có thể học cùng trường với ngôn ngữ, dù con học lớp mầm. Còn ngôn ngữ học lớp trồi. Nhưng có anh hai đi cùng thì con sẽ không sợ nữa. Có anh hai đi cùng sao? Thiền Thiền bắt đầu thấy hơi lung lay. Thế này đi, chiều nay nhà trẻ của ngôn ngữ có buổi đi bảo tàng. Chú cũng được mời đến đó để phổ cập kiến thức cho các bé. Để ngôn ngữ đưa Thiền Thiền đi cùng luôn. Trước tiên là để con cảm nhận không khí tập thể ở nhà trẻ. Thế sao nào? Bảo tàng hả? Chú ơi, con muốn đi ạ. Vậy thì chiều hôm nay chú sẽ đưa bé con đi bảo tàng nhé. Ăn sáng xong, người nhà họ Phó ai đi học thì đi học, ai đi làm thì đi làm. Phó Thành Vũ bế Thiền Thiền đi dạo trong vườn. Bé con có muốn đi đâu chơi không? Chú không bận gì, có thể đưa con đi. Chiều chúng ta mới tới bảo tàng mà. Chú ơi, con muốn quay lại chỗ con nhặt rác lúc trước. Tìm chị gái đã từng giúp đỡ con ạ. Được chứ, vậy để chú đưa con đi ngay. Hai người quay lại bệnh viện số 3. Sau khi mua rất nhiều đồ ăn vặt cho Tinh Tinh ở cửa hàng tiện lợi, họ đã đến tiệm hamburger và cả nơi gặp Tinh Tinh hôm đó để tìm kiếm, nhưng đều không thấy bóng dáng Tinh Tinh đâu. Cuối cùng họ đến trạm thu mua phế liệu. Ông ơi, ông còn nhớ lần trước người cùng cháu đến bán phế liệu là chị gái nào không ạ? Nhớ chứ, ông của con bé thường xuyên đến chỗ ông bán phế liệu mà. Vậy ông có biết chị ấy sống ở đâu không ạ? Ôi, cái này thì ông không biết rồi cháu ạ. Vậy ông có cách nào liên lạc với chị ấy không? Cũng không có luôn. Hy vọng tiêu tan. Đôi vai nhỏ của Thiền Thiền sụp xuống, cảm thấy hơi nản lòng. Phó Thành Vũ rút từ trong túi ra 200 tệ. Ông cụ ơi, chúng ta kết bạn Lục Bảo Bảo nhé. Nếu lần tới ông gặp lại cô bé đó, hoặc là ông của con bé, thì nhất định phải báo cho tôi biết. Được rồi, không thành vấn đề. Một nhóm các bạn nhỏ đến tham quan bảo tàng tự nhiên, nhưng Thiền Thiền lại cảm thấy rất buồn.
Thiền Thiền, ông cụ đã nói rồi mà, ông của chị ấy thường xuyên đến bán phế liệu, nên nhất định con sẽ tìm được chị ấy thôi. Con cảm ơn chú ạ. Vẫn còn sớm, chú đưa con đi dạo trung tâm thương mại nhé. Bé cứ muốn mua gì chú sẽ mua cho con. Dạ vâng ạ. Chú ơi, con muốn một chiếc đồng hồ điện thoại. Không thành vấn đề, Phó Thành Vũ đưa Thiền Thiền đến trung tâm thương mại lớn nhất thành phố, mua cho bé chiếc đồng hồ điện thoại trẻ em mẫu mới nhất. Lại còn đưa bé đi ăn pizza nữa. Thiền Thiền dùng hai bàn tay nhỏ bé nâng miếng pizza to hơn cả mặt mình. Hạnh phúc nheo cả mắt lại. Ăn no uống đủ. 2 giờ chiều, hai người đúng giờ có mặt tại bảo tàng. Vừa mới bước vào cửa, đã thấy một nhóm các bạn nhỏ đang líu lo trò chuyện. Em gái, đây là em gái tớ. Các bạn nhỏ nhìn thấy Thiền Thiền đáng yêu, lập tức tò mò vây quanh lấy bé qua. Tiểu Ngữ, em gái cậu dễ thương quá đi. Tất nhiên rồi, em gái tớ là cô bé đáng yêu nhất trên đời này mà. Chào em gái nhé. Anh tên là Tiểu Trịnh, chị tên là Tiểu Vũ, chị tên là Tư Tư. Em học ở nhà trẻ nào vậy? Em vẫn chưa đi học nhà trẻ ạ. Vậy thì vừa hay có thể đến trường của bọn chị này. Em mấy tuổi rồi? Trông có vẻ nhỏ hơn bọn chị một chút nhỉ? Em phán noãn được 3 năm rưỡi rồi ạ. Em gái tớ hơi nhát người. Các cậu đừng làm em ấy sợ. Tránh ra một chút đi. Đây là... Thiền Thiền để ý thấy bên cạnh có một cậu bé cứ nhìn chằm chằm vào mình. Thiền Thiền mỉm cười với cậu ta một cái, nhưng chẳng thể ngờ được cậu bé đó lại nhíu mày một cái. Thiền Thiền cảm thấy thật kỳ quặc. Một lát sau, Phó Thừa Chu đã đến. Các bạn nhỏ ơi hãy để tay ngay ngắn nào. Mắt Sinh nhìn lên đây. Miệng Sinh đóng lại nhé. Hôm nay chúng ta mời đến giáo sư Phó Thừa Chu của Đại học Hải Dương. Sau đây xin mời giáo sư đưa chúng ta bước vào thế giới động vật kỳ diệu nhé. Phó Thừa Chu giảng giải cho các bạn nhỏ về hóa thạch của các sinh vật trên cạn qua các thời kỳ, với tư cách là một nhân ngư nhỏ lớn lên dưới biển sâu. Thiền Thiền chưa từng thấy những thứ này bao giờ, quả đúng là mở mang tầm mắt. Tiếp theo là khu sinh vật biển của bảo tàng. Đột nhiên một con cá voi khổng lồ xuất hiện trước mắt. Cá voi lớn sao lại ở chỗ này? Thiền Thiền cuống quýt cả lên, lập tức phát ra sóng hạ âm cố gắng giao tiếp với cá voi. Mau quay về đi, ở đây sẽ hẻo đấy. Có nghe thấy lời em nói không? Thiền Thiền phát hiện ra bản thân không cảm nhận được nhịp tim hay hơi thở của cá voi, lại càng không nhận được bất kỳ lời phản hồi nào. Chuyện này là sao nhỉ? Chẳng lẽ là cá voi già ư? Các bạn nhỏ ơi, hiện tại chúng ta đang thấy là một tiêu bản da của cá voi. Các nhân viên nghiên cứu đã thông qua kỹ thuật đặc biệt để bảo tồn nguyên vẹn dáng của con cá voi này. Thưa giáo sư, tiêu bản da là gì à? Sau khi động vật mất đi, người ta lột da, tẩy mỡ, thuộc da, rồi lồng vào một khung mô hình nhân tạo để làm thành tiêu bản. Lôi cả da xuống sao, đáng sợ quá. Thiền Thiền chỉ cảm thấy lạnh hết cả sống lưng. Nhìn những tiêu bản sinh vật biển sống động như thật kia. Lòng bé đầy ngổn ngang, tại sao bạn của mình đều ở trong bảo tàng thế này? Ngay cả Chân Chân cũng có nữa. Nếu quay về kể cho Chân Chân nghe, cậu ấy nhất định sẽ hù vía cho mà xem. May mà không có Chân Chân ở đây. Giáo sư ơi, sao không có tiêu bản người cá à? Trên đời này có người cá thật không ạ? Thiền Thiền lập tức vành đôi tay nhỏ lên nghe ngóng. Câu hỏi này rất sâu sắc đấy. Trong cổ tịch và truyền thuyết của nhiều quốc gia đều có ghi chép về loài giao nhân tương tự như vậy. Nhưng tính đến thời điểm hiện tại, chúng ta vẫn chưa tìm thấy bằng chứng khoa học xác thực nào để chứng minh sự tồn tại của họ cả. Có mà, mẹ cháu nói là có đấy. Nhưng không phải là người cá đâu, mà là nhân ngư xấu xí, trông đáng sợ lắm luôn. Còn xử lý con người nữa cơ. Bạn nói bậy, nhân ngư nhỏ không hề xấu chút nào. Xinh đẹp giống hệt em gái tớ vậy. Tớ cũng không tin nhân ngư nhỏ lại đáng sợ như thế. Người cá còn cứu hoàng tử mà. Họ không làm hại con người đâu. Các cậu toàn bị chuyện cổ tích lừa thôi. Nhân ngư xấu lắm luôn ý. Da màu xám xanh, răng thì sắc nhọn. Còn lôi người trên thuyền xuống đáy biển để xử lý nữa. Thiền Thiền tức đến mức muốn xông lên tác động vật lý cho cậu bé đó một cái. Các bạn nhỏ trật tự nào. Trong chuyện cổ tích và truyền thuyết, sự miêu tả về nhân ngư đều rất tốt đẹp và tuyệt vời, vì chưa ai trong chúng ta từng tận mắt nhìn thấy. Vậy thì chi bằng cứ để sự tốt đẹp ấy ở lại trong lòng chúng ta. Hãy tin rằng họ rất xinh đẹp và lương thiện, có được không nào? Các bạn nhỏ đồng thanh đáp, dạ được ạ. Cách giải thích khéo léo của Phó Thừa Chu đã xoa dịu tranh cãi này. Thiền Thiền nhìn chú với ánh mắt ngưỡng mộ đầy sao. Cuối cùng là đến khu giảng giải. Phó Thừa Chu đã phổ cập cho các bạn nhỏ về vấn đề ô nhiễm đại dương hiện nay. Những chú rùa biển mất đi vì nút nhầm rác thải nhựa. Những chú chim biển bị dầu phủ kín lông không thể bay lượn. Những chú cá heo bị mắc vào lưới đánh cá đến mức hẹo. Và cả những chú cá voi lạc mất người thân vì tiếng ồn của tàu lớn. Nhìn những bức ảnh gây sốc trên màn hình, vành mắt Thiền Thiền đỏ hoe, nhưng bé vẫn cố nhịn để không làm rơi những viên ngọc trai nhỏ. Thú hai chân thật là xấu xa. Đợi sau khi nhận lại ba và chữa khỏi cho Thâm Thâm, mình sẽ không bao giờ quay lại đất liền nữa đâu.